Ủa chị, sorry, dịch đồng thời hả chị Thảo? À, em nói với ổng là dịch từng slide đi. Không Không dịch có đồng hỏi thời chị được nói đâu. yes. Dr. Henrik, Dr. Wấn will translate for you, but you need to stop every slide. Yes, it's okay. Okay, Okay, thank that's you. what I thought. That's what I thought. So I keep going. It's too bad. Okay, okay. Okay. So it's my great pleasure, and I hope I can share everything with you tonight. Yes. Xin chào các Okay. bạn, thì hôm nay tôi rất là vinh hạnh được tham dự cuộc webinar tối nay. Thì rất cảm ơn bác sĩ Linh và trường đại học y dược đã tạo điều kiện chúng tôi có thể báo cáo một cái đề tài về nha khoa xâm lấn tối thiểu về nội nha. I hope I can be with you in the future very soon. Personally, I know Vietnam is a wonderful place to visit. I have 3 sons, and 2 of them went to Vietnam once, and they told me beautiful things about your country. So it's going to be a great honor to be with you in the future. Tôi rất là mong muốn sẽ được ghé thăm Việt Nam một ngày gần đây. Thì tôi có 3 người con trai và 2 trong số họ đã đi tới Việt Nam và họ về họ rất là khen Việt Nam rất là đẹp và rất nhiều cái thú vị. Tôi rất muốn thăm Việt Nam một ngày nào đó. Today we are going to cover some topics about the new endodontics, and I hope there in the audience, among the students, there are postgraduate students and undergraduate students. Maybe for undergraduate students, the information that we are going to share with you, maybe it's going to look a little bit scary. Thì hôm nay tôi sẽ nói về chủ đề về nội nha, một số vấn đề mới về nội nha. Thì chúng ta cái thành phần tham dự gồm có cả sinh viên chưa tốt nghiệp, bác sĩ sau đại học, vân vân. Thì hy vọng rằng đối với bạn sinh viên chưa tốt nghiệp thì chúng ta bình tĩnh mà nghe, thì có một số cái nội dung có thể chúng ta nghe tới chúng ta có thể hơi bị hoảng sợ. And anyway, the topics that we are talking and discuss today, they are very, very modern, and they are just possible because we have a lot of technologies available. Thì chủ đề nói hôm nay thì thật ra nó rất là mới, nhưng mà chúng ta vẫn có thể thực hiện được vì chúng ta đã có nhiều cái phương tiện cũng như kỹ thuật có sẵn. I know in Brazil, as good as I know, and I live in Brazil. The company is located in the United States, but I live in Brazil, and I normally teach in Brazil. I know the technology sometimes is not available to everybody, but what we are going to explain today is basic on new technologies. Thì công ty tôi ở Mỹ, nhưng mà ông sống ở Brazil, thì ông nói rằng thì ông biết rằng có thể là những cái kỹ thuật, những công nghệ, những phương tiện có thể sẽ không có sẵn cho ở tất cả mọi nơi, nhưng mà hy vọng thì hôm nay cái buổi webinar sẽ cho ra nhiều cái thông tin mới về nội nha. So because we have undergraduate students among us, I will be all the time. I will make some comparisons between the high technology and what is possible and what the students have available. Okay. Thì hôm nay chúng ta có thành phần tham dự là có những sinh viên chưa tốt nghiệp, cho nên thầy sẽ đưa ra những cái nội dung về ở cả mức cao và mức thấp để chúng ta có thể hiểu và cân bằng được cái nội dung chúng ta tham dự hôm nay. So I will share my presentation right now. Here it is, and just start it. So let's start it. Okay. Okay, we can see you. Welcome everybody. Yeah, I hope we can you see. understand. Okay. So as I told you, I live in Brazil, and my country is about 12,000 kilometers from Vietnam. It's a long way from here. And as you can see here, Brazil is a big country. Probably Brazil is the 4th largest country in the world. And as you can see here, you can see Amazonia area. Amazonia area is very big. Maybe it's half of Brazil is still Amazonia. And we are located in Belo Horizonte, in the southeast, yeah.
And our city is on the mountains. Not in the littoral. We are in the interior. And Belo Horizonte is a nice city to live. My city has about 4 million people. And we are located here, industrial city. And this is the name Belo Horizonte is nice horizon, because we normally have very nice sunset. Thì thầy đang giới thiệu về cái chỗ thầy ha. Thì thầy sống ở Brazil, thì Brazil cách Việt Nam mình 12.000 km. Cái nước Brazil là nước lớn thứ tư trên thế giới, và nó chiếm cái phân nửa là cái rừng Amazon. Thì thành phố này Paulo gì đó, thì ở đây có khoảng 4 triệu người. Thì ở đây thì có một cái nơi là nơi ngắm mặt trời mọc, là mặt trời lặn, sunset là mặt trời mọc rất là đẹp. So here we start our journey tonight, and I received this case few months ago, maybe 3 months ago. This is from a very young dentist, very young endodontist, and as you can see here, this is what we are looking for the new endodontist. Thì đây là một ca nội nha của một bác sĩ trẻ, thực hiện cách đây khoảng 3 tháng. This is a very long tooth. It's about 25 millimeter length. And as you can see, we obturated root canal at the foracle. It's a lateral canal. And we were able to follow all the anatomy very precisely. Thì chúng ta thấy cái răng này là nó rất là dài. Chiều dài làm việc nó là 25 mm, và ở mồng 3 chóp thì nó đang cong rất là dữ. Nhưng mà thầy cái ca này bác sĩ đã đi được hết cái chiều dài và đích tủy rất là tốt theo được cái hình dạng của ống tủy. However, this is what we have done in the last 25 years. Đây là cách chúng ta làm trong 25 năm qua. We always like to create a straight access Chúng ta luôn to make easier our negotiation until the apical third. Chúng ta luôn tìm cách để tạo một cái đường tiếp cận thẳng xuống ống tủy để có thể mà đi lượng theo cái hình dạng của ống tủy. And the reason we are doing a so big opener is just because we want to make easier to reach our apical third. Thì một cái lý do chúng ta phải mở rộng cái đường vào ống tủy rất là nhiều vậy để chúng ta có thể mà đi tới được cái mồng 3 chóp. So the only thing that changed in the last 10 years is about the way we are doing our root canals. Thì trong 10 năm trở đây thì chúng ta đã có cái thay đổi về cái việc mà điều trị nội nha trong ống tủy. So a very quick search among pulp dent, we can find a lot of articles talking about preserved dentin structure. Thì chúng ta làm cái tìm tài liệu trên mạng đó ha, thì chúng ta thấy có rất nhiều cái bài báo mà nói về cái bảo tồn cái mô ngà. So even people say that we need to enlarge the root canals. Even people say that we must see what we are doing. Nowadays we have technologies to reduce the dentin destruction. Thì có những bài báo thì là kêu chúng ta phải mở rộng ra, có những bài báo chúng ta phải là tôn trọng cấu trúc giải phẫu của cái ống tủy của nhà răng. Hiện tại chúng ta có nhiều phương tiện, chúng ta có thể bảo tồn tối đa được cái mô răng. So the only reason we are talking about this is because the people know that the endo community just find out that we are lost a lot of teeth after we have done root canal treatments. Thì vấn đề là rất nhiều cái cộng đồng nha sĩ, cộng đồng nội nha đó, bác sĩ nội nha đó, người ta nhận thấy rằng là sau khi chúng ta nội nha xong thì chúng ta mất rất nhiều cấu trúc mô răng. Nowadays, tooth extraction is the second most common procedure after root canal treatment.
Thì hiện tại thì cái việc mà nhổ răng là một trong những cái thủ thuật nội nha mà đứng hàng thứ hai sau cái điều trị nội nha. And the only reason we are lost, we are keep looking teeth after root canal treatment is because we are making a lot of dentin destruction and coronal destruction. Thì một trong những lý do mà chúng ta phải nhổ răng sau khi làm nội nha là do chúng ta nội nha chúng ta đã lấy quá nhiều cấu trúc mô răng. So nowadays, everything it can do to preserve dentin or tooth structure, we must do. So this is a typical case done by the new concepts. As you can see, we preserve a lot of dentin structure and coronal structure. The coronal access is very minimal, and probably we are leaving structure that we normally destroy in the past. Cho nên là bây giờ là khuynh hướng chúng ta sẽ cố gắng là hạn chế tổn hại mô răng. Như bạn thấy trong cái ca nội nha này á, cái hình mình dưới bên tay phải đó thì cái ca này được nội nha thành công. Nhưng mà chúng ta thấy ở mùng 3 cổ răng á, thì cái phần mô ngà ở đây đã được bảo tồn tối đa. Đáng lẽ cái phần này khi mà chúng ta nội nha chúng ta phải mở loe rộng ra, mất rất nhiều mô răng. Hiện tại cái ca này chúng ta đã bảo tồn được những cái mô ngà này. As you can see at the final X-ray, we still have a roof. We preserve the roof. We preserve as much as possible the structure. Chúng ta thấy cái ca này là cái hình thứ ở dưới bên phải đó, thì chúng ta thấy chúng ta bảo tồn được cái ngà cổ răng mà chúng ta bảo tồn cả cái phần trần buồng tủy nữa, nên là chúng ta bảo tồn rất là nhiều cái mô răng ở đây. Also, you can see the cervical part of the root canal. We preserve, we keep the original pathway, or we keep the inclination of the root. Thì mùng 3 cổ chúng ta đã giữ cái hình dạng và cái độ nghiêng của cái ống tủy. Okay. So this case was done by me in 2016, I guess, and it was the first case I did with this new concept. Thì đây là ca năm 2016 tôi làm, và đây là cái ca đầu tiên tôi làm theo cái quan điểm mới. As you can see, we have a necrosis here, but the tooth structure was very good. So there's no reason for me to destroy unnecessary tooth structure. Thì chúng ta thấy cái răng này nó có nhiễm trùng vân vân, nhưng mà cái cấu trúc mô răng còn rất là tốt, cho nên thầy nói là thầy thấy không có lý do gì chúng ta phải phá hủy cấu trúc mô răng nhiều. So we must keep in mind that when we remove dentin on that arrows area, we are make the tooth weak. Cho nên lúc nào chúng ta phải suy nghĩ trong đầu, chúng ta mở tủy, chúng ta thấy cái chỗ mà cái mũi tên xanh nó chỉ vô đó, thì nếu mà chúng ta lấy đi những mô ngà ở vùng này thì cái răng mình sẽ bị suy yếu. So we preserve when we must enter with our files, preserving the original pathway of the root canals. Cho nên chúng ta phải bảo tồn, và khi chúng ta đưa file vào mà để chúng ta sửa soạn thì chúng ta cũng cố gắng giữ bảo tồn lại cái mô răng. And we should not change this path, this original path. We should not. Và chúng ta cũng không nên thay đổi cái hướng đi nguyên thủy của cống tủy. So we should not open the root canals like the red arrows is showing. We cannot do that. Chúng ta không được phép, thầy nói là should not, là không được phép luôn đó, là không được phép là mở mô răng theo hướng của cái mũi tên màu đỏ. So if everybody in this room, when they are using rotary files, they normally brush against the walls like painting a wall. Thì đại đa số những người tham dự trong cái webinar đó này thì chúng ta khi sử dụng mà châm quay đó thì chúng ta khuynh hướng là chúng ta quét cái châm vào cái thành ống tủy, giống như chúng ta đang sơn để cọ để phá mở làm sửa soạn ống tủy đó. Yeah, so we should not do this because the new instruments we are going to use allowed us to not do that. Thì chúng ta không nên làm điều đó, bởi vì cái dụng cụ mà thầy sắp tới nói tới đây đó, dụng cụ mới này nó sẽ không cho phép chúng ta làm điều đó. And there's no need to use gate splitting
or any other orifice opener to enlarge the medial and cervical portion of the root canal. Và chúng ta cũng không cần dùng những cái mũi gây ký đinh hoặc là những cái mũi tạo loe hay là những cái mũi làm rộng một ba cổ để chúng ta làm loe cái phần một ba cổ này. If we do not pre-flaring, if do not pre-enlarge, we will preserve the red triangle area. Và nếu chúng ta không tạo loe thì chúng ta sẽ không có phá hủy mô răng mà theo cái hướng mũi tên đỏ. And we have this final design of the new root canals. Và chúng ta có kết quả của một cái ống tủy được chữa. Well, this is the left X-ray is a root canal done by me around 2000. It's about 21 years ago. And the right X-ray is from one of my students. And I asked to all of you, which root canal treatment do you prefer in your own tooth? The left one or the right one? Bây giờ chúng ta có hai cái hình X-quang bên tay trái và tay phải. Bên tay trái là cái hình thì nội nha cách đây vào năm 2000, cách đây 21 năm. Bên phải là cái ca nội nha do học trò của thầy Raphael điều trị. Thì nếu mà đây là cái răng của chính các bạn thì thầy đặt câu hỏi là nếu là các bạn thì các bạn sẽ lựa chọn điều trị nội nha cái răng của chính mình bằng cái hình bên tay trái hay theo một cái phương pháp hình bên tay phải? Probably the answer, everybody in this room will say I prefer in my own tooth, I prefer the right one. So I can't see any other reason for us to keep doing what we have done in the last 20 to 30 years using gates clip, orifice shapers, big orifice shapers. So if we do not want to do that in our own tooth. Thì tôi nghĩ rằng chắc phần lớn các bạn sẽ thích cái răng mình được điều trị theo cái hình bên phải hơn. Cho nên tôi thấy rằng chúng ta không có lý do gì mà chúng ta điều trị ra bệnh nhân và một cách mở rộng nhiều như cách đây 25 tới 30 năm quan điểm đó giờ. So when we decided to create logic systems, we have a concept, and this concept was conservative endo. We want to create a system that allowed us to make root canals and also preserve the root canal structure. Thì khi mà thầy chế ra cái hệ thống mà Five Basic Endologic thì nó dựa trên cái quan niệm đó là làm cách nào để nội nha mà bảo tồn mô răng. Thì cái hệ thống trong này là giúp chúng ta là xâm lấn và sửa soạn ống tủy mà cái hạn chế xâm lấn tối thiểu. In United States, they normally call this concept as MIP, minimal invasive preparation. Thì ở Mỹ người ta gọi cái quan điểm này ta gọi là quan điểm MIP, là MIP tức là minimal invasive preparation, tức là sửa soạn xâm lấn tối thiểu. Well, the idea is to make the smaller and precise coronal and root canal preparation as possible. Thì quan điểm này chúng ta sẽ làm tối thiểu, nhỏ nhất và theo cái hình dạng của ống tủy nguyên thủy có sẵn, càng nhiều càng tốt. Bossy Endo is passionately devoted to simpler, faster, and minimally invasive endodontics. So this is the concept, okay? Bossy Logic file system was designed and developed specifically to help. Go ahead, Dr. Yes, yeah, please go ahead. Yeah. Doctors achieve these goals for every procedure. The Bossy Logic file system has an instrument for each canal anatomy. The idea is to create a specific design for a specific function. So the file that makes the glide path cannot be the same design, have the same design to the shape design. So we use different design for different functions. Thì cái hệ thống châm này sẽ có những cái châm có hình dạng khác nhau, những cái mục đích khác nhau. Những cây tạo đường trượt thì sẽ có các hình dạng khác với cái cây mà sửa soạn sẽ cùng. Each file has a unique and specific function, giving the ideal instrument for any procedure. Logic files are manufactured from nickel titanium, treated with a proprietary. So the files, the way they are developed today, they are normally very big.
When we start to develop logic, we thought that we should do something different and smaller than what we had in the market. Thì có hệ thống châm hiện tại trên thị trường rất là to, cho thầy có quan điểm là cố gắng làm những cái châm làm nó nhỏ hơn những châm đang có trên thị trường. State-of-the-art heat treatment process that creates a very flexible, sharp file with controlled memory. One thing that we have different than the other files is our heat treatment. So all of our files, they have a specific heat treatment to improve the performance in terms of safety and in terms of efficiency. Thì tất cả những cái châm có hệ thống này đều được xử lý nhiệt thì đảm bảo để đạt cho nó được cái đặc tính hiệu quả tối ưu cả về cái việc độ dẻo và cũng như độ hiệu quả. So as you can see here, I'm going to show you this video maybe 2 times. The first time is here, and you notice that we only use in and out movements. We do not brush. No brush, just in and out. Rồi thì cái chỗ này thầy chiếu 2 lần ha, để cho chúng ta thấy là cái động tác của châm này chúng ta chỉ là đưa vô đưa ra chứ chúng ta không quét vào thành ống tủy. Exceptional cutting efficiency and resistance to cyclic fatigue are second to none. Designed for As you could see at the video, I just go up and down. Normally I use sodium hypochlorite on the chamber, but in order to make this video, I remove the sodium hypochlorite. Normally I have a lot of liquid solution there. Thì thầy mấy bạn thấy là động tác thầy là đưa vô đưa ra cái châm đưa lên xuống chứ không có quét vào ống tủy. Và thông thường chúng ta sẽ có rất nhiều cái nước bơm rửa ống tủy NaOCl ở trong buồng tủy, nhưng mà do thầy quay đi lên clip cho nên thầy bỏ cái nước ra ngoài để cho chúng ta có thể quan sát rõ hơn. Because here there are two very important informations. Our files cuts a lot. Normally people think that cutting it's a nice feature, but not only cutting is I can consider efficiency. In order to be efficient, the file must cut and remove the debris, as you can see at the picture. Thì trong cái đặc tính của châm thì chúng ta nghĩ rằng là cái châm mà cái có tác dụng cắt là quan trọng, nhưng thực ra đó là cái tính hiệu quả của việc cắt mới quan trọng. And also we are saying here that we have high resistance to cyclic fatigue. This feature allows our files to stay longer inside the root canal. It means that I can stay longer inside. It means that I can use only one file to shape the entire root canal. Thì bên cạnh cái việc mà cái hiệu quả cắt nữa thì nó còn có tính gọi là chống kháng lực để cái sự mỏi của vật liệu. Thì cái châm này có tính cái kháng lực với độ mỏi vật liệu cao, cho phép cái châm nó thể tồn nằm lâu trong ống tủy. Thế cho phép chúng ta có thể là sửa soạn ống tủy với một cái châm duy nhất. Each file handle is color coded to indicate the tip size. As you can see here, we have different sizes to cover all the anatomies. Of course, the root canal anatomy is different from one tooth to another, so we cannot use only one size to our root canals. And we have, as you can see here, we have one glide path and one shaping file. Thì chúng ta thấy là ở đây nó có rất nhiều cái châm số khác nhau, 25, 30, 35, 40 vân vân, thì tương ứng với ống tủy khác nhau. Chúng ta biết rằng là ống tủy các răng nó sẽ kích cả khác nhau, cho nên sẽ có hệ thống châm nó tương thích với nó, chứ không thể sử dụng một cái size châm cho tất cả ống tủy được. Thì này có 2 cây, một cây là tạo đường trường, cái thứ hai là cây tạo hình ống tủy. So you can see here the red one is a tip 25 size. And we have one glide path 25 and one shaping file 25. And so on, 30, 35 and 40. Chúng ta thấy cái châm 25 thì tương ứng cái đầu nó là 0.25. Chúng ta có 2 cây, một cây tạo đường trượt, một cây tạo hình, và tương tự chúng ta có những cái màu tương ứng với cái số châm tăng dần. Oh my gosh, just a moment. Bossy and
indicate the tip size. Working speeds range from 350 RPM to 950 RPM. This is another difference between our files and other files. Because we have a high cyclic fatigue resistance, I can increase the speed of the files, and also, and when I do that, I increase the efficiency without lose any safety. Thì đây là một đặc tính đặc biệt của châm là nó có cái độ kháng nổi cao, cho nên khả năng có thể tăng cái tốc độ hoạt động của châm lên rất là tốc độ cao mà vẫn đảm bảo sự an toàn. Normally, not all files in the market, they work between 350 to 400 RPMs. As you can see here, I normally use our files between 600 to 950. Thì hầu hết những châm thị trường chúng ta bán nằm trong tốc độ nó cho phép là 350 đến khoảng 450 vòng trong phút. Nhưng mà đối với châm này thì có thể sử dụng tốc độ từ 600 cho tới 950 vòng trong phút. Bossy Logic is a rotary file system compatible with any motor and can also be used in reciprocating. This file, of course, this file is compatible with all triangles. And this file was initially developed to be a hybrid file. So you can use either way, rotary or reciprocating. Thì cái này châm này sử dụng cho những cái đầu cong được, có thể dùng cho cái đầu cong hoặc là những cái máy nội nha. Chúng ta phải dùng dạng xoay hoặc là dạng xoay lắc. But nowadays, you only use that as rotary because we don't need to reciprocate it to reach my entire root canal. Thì thầy thì chỉ cần sử dụng xoay tròn, không cần sử dụng xoay lắc đâu. Tại vì với cái châm này có thể đi tới cái chiều dài nó chấm vỉ dễ dàng. Each taper features a specific cross section, pitch, and helical angle to optimize performance. The 01 taper files have quadruple helix cross. As I told you before, each file in the system has a function. So the glide path file uses a specific design for that. It's a 4 helix, what we call 4 helix. Not exactly a quadrangular, but there is a slight positive Hake angle. And this increased since this file is very thin file, I must use the most resistant design, the most resistant cross section. So we use a 4 helix. Thì cái này là cái châm tạo đường trượt. Khi mà thấy cái thứ diện gác ngang nó có hình 4 góc á, thì cái châm này là cái châm rất là nhỏ, cho nên phải sử dụng cái vật liệu đặc biệt để đảm bảo cái độ bền chống gãy của cái này. The 03, 05, and 06 tapers all have double helix cross sections. For 03, 05, and 04 and 06 taper, we use what we call double helix or S file. Some places use the term S files. Because the reason we are using S file is because the X file have much more space to remove the debris, to push the debris out from the root canal. Thì đây là cái châm tạo hình, châm cái độ thun 3.6 0.3 0.6. Thì này nó có cái thiết diện hình cái helix đó, cái hình giống như chữ S đó, thì nó mục đích cái này là để cho chúng ta đẩy được cái nguồn ngà ra ngoài. And the 04 taper features a triple helix. The 04 taper is a very, very special file. People like to use that too, but it's a triple helix. The cross section is like a modified triangular, and I really like this file, but this is not so common to use because there's no need to use too much. Thì cái 0.4 á, 4% thì nó có hình diện cắt giống như là cái tam giác đó các bạn ha, nhưng mà thầy lại ít sử dụng cái case này. Two unique logic files, the 1503 and the 1505, both offer quadrangular. These two files are important to speak. Those files what we call here in Brazil as a joker. I don't know what is going to be the name for Vietnam. Joker it's like a card. When you have some problems, when you have a calcified canals,
MB2 canals, canals with difficult access. We normally use these extra accessory files, 1503 and 1505. Thì cây 1503, 1505 này, cây này là có tiết diện hình giống như hình chữ nhật hay hình vuông ha. Thì nó gọi nó cây là choker. Choker là trong cái bộ bài mình có hai cái lá choker đó. Thì những cái ống tủy nào mà khó hẹp hoặc là khó tiếp cận vân vân thì sử dụng cây này. Sections. All files are available in packs of 4 with lengths in 21mm and 25mm. Using Bossy logic is a picture of simplicity. First, well, here's a very, very small example how we use the files, okay? This is a regular molar, not too difficult. By the way, 85% of the molars, they are classified as class 2. It means that they are not so curved, and maximum curvature is around 40 degrees. It's possible to negotiate with the 10K file. So in this, for 85% of the molars, 85% of the molars, I don't use any hand files. I use hand files just to explore the initial 2/3 of the root canal. I don't go with hand files, standstill files into the apex. This way. Measure the root foramen with the O1 taper files in order to create a glide path. The canal is then shaped by the logic shaping files. The clinical step-by-step procedure begins by exploring the first 2/3 of the. Now we are going to explain step by step. Thầy sẽ hướng dẫn từng bước một. Canal with a number 10K file. Then, in a slow pecking motion, use the 2501 logic glide path toward the apex. If the file reaches the total working length, loose. As you can see here, I use in and out with the glide path files, okay? And there's two options here. If the file reach my working length and is still loose inside, I use skip for a bigger one. Thì giờ thầy đưa cái tạo đường trượt cái động tác là lên xuống, đưa ra đưa vô thôi nghe, không có quét kịp nữa. Thì nó có hai tình huống xảy ra. Một là nếu mà cái đầu với 125% này á, mà nó đi tới cái chiều giờ làm việc của mình mà nó bị lỏng thì sẽ tăng cái châm tạo đường trượt này số lớn hơn. Then step up to the next size glide path. For example, 3001. Until the glide. So if my 25 tip is loose inside, I feel that when I'm using the 2501, I feel the file is very loose inside. I can skip to 30. Thì nếu mà cây 125 mà thấy lỏng thì chúng ta đẩy lên cây châm tạo đường trượt 30, 1%. Path file reaches total working length without being loose. Next, use the matching sized O3 or O5 taper shaping file to properly shape the canal. So in this particular case, in this example, if the 25 is loose, the 30 is loose, and I come with the 35, and the 35 have the gauge engaged on the apex and the apical thirds, the second file I will choose will be a 35 shaping file. Thì giống cái hình này là cái ví dụ hồi nãy chúng ta cái 125 tạo đường trượt nó lỏng, thì tăng lên 130 nó vẫn lỏng thì sẽ tăng lên 135. Thì với cái 35 1% này thì thấy nó hít chặt ở vùng điểm thắt chóp ở chiều làm việc, thì lúc đó chúng ta sẽ chuyển sang trăm tạo hình. Cái số là 35 với độ thu là 5%. Bossy logic is designed to preserve dent, and its superior abrasing efficiency eliminates the need for brushing movements. Bossy logic is a single file shaping system that is a monumental leap for the NiTi file. Bossy logic. Simplicity advanced. Discover Bossy logic and get a free practice kit at bossyendo.com.
Well, before we go ahead, I have to explain you two things. When we say we are single file shaping system, it's because we use only one file to shape the entire root canal. And it happens after patency. Ok, thì trước khi thầy nói tiếp, thầy muốn nhấn mạnh chúng ta hai điều là khi ta nói mà hệ thống châm nội nha mà hệ thống 100 á, là chúng ta đang nói về cái châm tạo hình, tức là chúng ta tạo hình tốt hết toàn bộ chiều dài làm việc với một cây châm duy nhất, với điều kiện chúng ta đã đảm bảo sự thông suốt của ống tủy. So the first part of my prep of my procedure, I have to establish the patency size. Until I have my patency, maybe I can use 2, 3, 4 files. I don't care. But after I have established my patency, I will use only one file to shape the root canal. Như vậy thì những cái châm mà nãy giờ thầy sử dụng châm K10 hoặc là châm tạo đường trục vân vân, thì đây là những cái châm để đảm bảo cái sự thông suốt từ cái lỗ ống tủy cho tới cái lỗ thắt chóp, cái chiều dài làm việc. Như thầy không quan tâm là chúng ta dùng 1 cây, 2 cây, 3 cây, 20 cây không biết, mà khi chúng ta đã tạo được sự thông suốt của ống tủy thì chúng ta chỉ dùng một cái châm duy nhất để tạo hình ống tủy. Make this simple. This is a single file shaping system after patency. Vì nói cách đơn giản hay là ngắn gọn, đơn giản là hệ thống châm mà một hệ thống một cây châm, tức là hệ thống là có một cây châm tạo hình sau khi đảm bảo sự thông suốt của ống tủy. Well, let's speak a little bit about the file itself. The presentation. The files comes in a box with 4 individual sizes. Thì giờ nói về cái hệ thống châm này thì nó ra giới thiệu cái dạng một cái hộp có 4 cái châm. It comes in 21, 25 and 31 millimeters length. Nó có chiều dài 21, 25 hoặc là 31 mm. All files are heat treatment with the heat treatment called controlled memory. Tất cả các châm thì được xử lý nhiệt và nó có cách khác là có cái khả năng nhớ. And we have non-active tip, which means round tip. Tất cả các châm này cái đầu nó không có tác dụng cắt, cái đầu nó tròn. Well, this is our tip file is very unique, and it makes the things easier and avoid a lot of problems as ledge, transportation, and etc. Thì cái đặc điểm cái châm đầu tròn này nó rất là đặc biệt, là độc duy nhất của cái hãng này, và nó giúp chúng ta tránh rất là nhiều phiền phức, chẳng hạn như là xuyên thủng tủy, lệch đường vân vân. The files comes in taper 01, 03, 04, 05, and 06. I forgot to put 06 here. Thì trong hệ thống châm này có những cái độ thua 1%, 3%, 4%, 5% và 6%. Thầy quên để số 6% ở đây. Well, this is the sequence, the files available. And here the shaping files. We also have 03 taper files. So basically, what you're going to use is going to be 03 and 05. Vì có nhiều cái hệ thống châm, nhưng mà thường chúng thầy sẽ sử dụng cái hệ thống là 3% và 5%. What is the difference between logic files and other systems? Logic is a rotary single file shaping system. Patency can be done by K file or rotary, and no pre-enlargement is necessary. Như vậy thì hệ thống endo này có khác biệt kỳ so với hệ thống nội dạng khác. Thì cái hệ thống logic này thì đây là hệ thống châm xoay tạo hình 100. Cái sự thông suốt ống tủy có thể thực hiện bởi K file hoặc là châm xoay luôn, và chúng ta không cần phải mở rộng cái đường vào ống tủy. Regarding the efficiency,
in order to be a single rotary shaping file, efficient is the main requirement. So what I mean is the design of the file is very important. Otherwise, we will have to stay too long, and so we can have problems with cyclic fatigue. Thì để làm một cái hệ thống trăm mà tạo hình 100 á, thì cái hiệu quả cắt nó rất là quan trọng. Bởi vì nếu mà chúng ta hiệu quả cắt chúng ta kém thì cái trăm chúng ta phải để lâu trong tủy để tạo hình, mà càng để lâu thì chúng ta sẽ đối phó gặp rất nhiều vấn đề về trong đó vấn đề quan trọng nhất là cái độ mỏi của vật liệu. Once again, we have here the file efficiency. As you can see, the debris coming out. The debris do not stay inside the root canal and coming out among the flutes. Thì nói về đối với hiệu quả, bạn thấy khi châm chúng ta đưa vào và cắt đưa lên để suy, những cái mùng nghè nó bị cắt ra, nó trồi ra ngoài rất là nhanh. I can't hear Dr. Juan. Hello? Oh, it's just a moment. Go ahead, please. Talk a little bit. Okay. Okay, now I can hear you. Now I can hear you. Thì mình nói lại chút xíu ha, tức là thầy chứ nghe được rồi. Nãy giờ mấy bạn có nghe mình dịch không? Yeah. When we got with our special heat treatment, we have a very good ability in terms of centrability of the files. Here's a comparison that was done in a dental university, and we can see the pre-instrumentation and post-instrumentation. Thì ở đây chúng ta thấy một cái đặc tính quan trọng là cái sự mà tạo hình mà nó nằm ở đồng trục giữa ống tủy đó. Tức là chúng ta thấy hình bên trái là cái hình mà ống tủy chưa tạo dạng, nhưng mà khi chúng ta tạo dạng xong thì nó nằm ở ngay tâm của cái ống tủy. As we can see, the final instrumentation, there's a very nice centrability from our files. If we compare with ProTaper Next and the Vortex files, logic files keep more centrability than the other files. Thì so sánh với hệ thống châm khác nhau thì thầy có cái ProTaper Next vân vân, thì cho nó cái châm này thì nó đảm bảo cái sự ngay tâm của cái ống tủy của mình. Just a moment. I wanna show you here. This is the animation from the cervical to bottom to the apex. Đây là cái hình cắt mà từ cổ răng cho tới chóp. The Bên same trái là different cuts. Của một cái răng bằng những cái là cắt khác nhau. So the file is very flexible, which allows to keep the original pathway and safety. Những cái châm này rất là dẻo, thì cho phép chúng ta lượn theo hình dạng ống tủy và vẫn đảm bảo cái sự an toàn. As you can see at this X-ray, we kept the centrability all the way down the root canal. Chúng ta thấy hình X-quang này là cái sự mà đi theo tâm của ống tủy, đi dài từ trên cổ răng tới cái chóp này. We always respecting the anatomy. Chúng ta tôn trọng cái giải phẫu. As you can see here, the preparation here is almost parallel, not a cone shape. Chúng ta thấy cái hình dạng cái tạo ống tủy này, cái con này thấy không? Thì nó hình dạng nó giống như là những song song chứ nó không có độ thuôn quá lớn. And keep centered all the time. Mà lúc nào cũng nằm giữa lòng ống tủy hết. This case is from my old son. He's also an endodontist, and you can see that curvature did with only one shaping file. Thì đây là cái ca của con thầy. Thì con thầy cũng là một cái bác sĩ chuyên về nội nha. Thì đây là sửa soạn cái răng này với một cái châm sửa soạn duy nhất. Also another S-shape canal. Một cái ca mà cái ống tủy hình dạng chữ lượng hình chữ S. As you can see there, the first X-ray on the top left, you can see that the root canal was very narrow, very calcified.
Các bạn thấy cái hình mà trên góc trên bên trái á, thì ống thủy rất là cong và hẹp và nó gần như là bị canxi hóa cho nên rất là nhỏ. And I finished this when I finished. My friend finished this case with a 30 tip 30 tape 05 taper. Thì ca này bạn của thầy làm, thì ca này là hoàn thành với cái châm là 30, độ thu 5%. Specifically talking a little bit about our heat treatment. I started to study heat treatment about 15 years ago. And for my lucky, the owner of the patent in the United States, a friend of mine, so we start to make heat treatment in a lot of different files and check the right balance between temperature and flexibility. Thì thầy nói một tí về cái việc mà xử lý nhiệt. Thì thầy bắt đầu nghiên cứu về cái xử lý nhiệt này cách đây 15 năm. Thì rất may là cái người mà giữ bản quyền về xử lý nhiệt đó là bạn của thầy, cho nên đã được đồng ý cái người này, thì thầy đã tiến hành xử lý nhiệt và tìm cách để nào sao đảm bảo cái sự cân bằng giữa nhiệt và cái độ dẻo của vật liệu. Everybody knows nickel titanium have a shape memory. When we put our files inside the oven in a specific temperature, in a specific cooler time, in specific procedures, we got different results in terms of flexibility and malleability. Thì chúng ta biết là đa số châm nha chúng ta sử dụng châm li và để nó có cái khả năng nhớ. Nên nhớ tức là ở những cái nhiệt độ khác nhau thì nó sẽ có độ dẻo khác nhau. During our tests, we reached some particular flexibility. The file was so soft, the nickel titanium becomes so soft, and you can see how many unwindings we have over the surface. Thì thầy đã thử nghiệm rất là nhiều lần với nhiệt độ khác nhau. Thì có những nhiệt độ mà thử xong thì cái titanium nó rất là mềm, mà chúng ta thấy là cái hai châm nó khi đưa vào sấy soạn nó bị tháo xoắn, giống như cái hình chúng ta thấy cái châm này đang bị tháo xoắn. The unwinding or distortion is a very welcome situation. However, if the file is too soft, it becomes a problem. Thì nếu cái sự mà biến dạng thay đổi của cái châm á, nó là nếu mà nó không có ảnh hưởng tới vấn đề các hiệu quả thì nó cũng được đi, nhưng mà trong trường hợp mà cái châm nó mềm quá thì nó trở thành có vấn đề. So what we did in the past is to find the right balance between the flexibility, the big cyclic fatigue numbers, and unwinding. Cho nên là bây giờ phải nghiên cứu để tìm ra ở cái điểm nào đó mà chúng ta đạt cái sự cân bằng giữa cái độ dẻo và cái độ cắt của dụng cụ cũng như cái độ tháo xoắn của dụng cụ. In other words, if my heat treatment was too effective, I could compromise the efficiency. So we had to find the right balance. Cho nên nếu mà chúng ta tăng cái độ dẻo này quá thì lại ảnh hưởng tới cái độ cắt mà ngược lại, cho nên phải tìm cái điểm cân bằng đạt được cả hai cái tiêu chí. And there are a lot of studies published in International Endodontic Journal of Endodontics, and in those articles, every time that our heat treatment is superior from the others. Here we were the first article here. We are comparing with Wave 1 Gold, the other ones Wave 1 Gold, and other files. So all the times our cyclic fatigue was superior, and we make a lot of hundreds of tests inside. Thì thầy có nhiều bài báo trên cái tạp chí về nội nha thì so sánh với nhiều châm khác nhau, trong đó có so sánh cả với châm Way1 Gold luôn, thì cho thấy cái châm này là cái độ mà kháng mỏi cao hơn nhiều. As you can see here on the video, the files is submitted to cyclic fatigue test, and we have very good results. So every time every lot we make tests to confirm that we have the right balance. Thì cái hình mà bên tay phải là cái video nãy là đang thử cái độ mà kháng mỏi của dụng cụ đó, nó sẽ quay đưa cái châm vô cái độ cong đó thì kiểm tra coi để tìm cái điểm mà cân bằng.
this article for me is one of the most important article published. It was published in a Iran journal, and this is very important because we made a comparison. Just a moment. We made a comparison with HyFlex and Edge files. HyFlex is from Coutini, a Swiss company, and Edge file is from United States and Logic. Here you can see the tables. Let's speak about apples and apples. Let's compare apples and apples, okay? Thì đây là một cái nghiên cứu rất là quan trọng, xuất bản năm 2018 ở một tạp chí của người Iran. Thì nó nghiên cứu so sánh châm thầy với hai cái châm HyFlex và S-File. HyFlex này là của châm của Thụy Sĩ và S-File là của Mỹ, và chúng ta thấy cái thông số của logic rất là cao. Let's speak just about the 2506 sizes. HyFlex 2506 had 2,195 cycles and 2 fracture. Edge file 2506 had 1,030 cycles. Logic reached 9,481. So it means Logic 2506 was about almost 5 times more resistant than HyFlex and almost 7 times more resistant than Edge files. Bây giờ cái thông số là 2506 thì ở HyFlex là nó là 2195 cái vòng thì nó sẽ bị gãy. Có S-File là 1030 và đối với cái logic là 9481. Nó cao hơn rất nhiều lần. In terms of time to fracture, HyFlex 2506 takes about 7.32 seconds, 7 minutes 32 seconds. Edge file 3 minutes 43 seconds. Logic 2506 31 minutes. Thì ở cái gãy thì chúng ta HyFlex là 7 phút 32 giây gãy, S-File là 3 phút 43 giây gãy, còn đối với logic là 31 phút 60 giây thì nó mới gãy. So as you can see here, the number of cyclic fatigues for logic files is very high. That's why I can stay longer inside the root canal working. Nó cho thấy là ở cái pha châm logic này nó thể tồn tại trong tủy rất là lâu, cho nên thầy có thể sửa soạn rất là lâu trong tủy. Regarding patency, our glide path file, I can do the patency with rotary or I can do it manually. Thì đối với các bạn đảm bảo sự thông số tủy thì thầy có thể sử dụng bằng cái châm glide path xoay hoặc là dùng châm tay cà phai. However, I can confirm that 85% of molars I can use only rotary, no K files. Và đối với thầy thì có thể 85 trường hợp các ca đăng cối này có thể sử dụng châm máy thôi, không có dùng châm tay luôn. Here you can see what you should not do. I'm going negotiating, and the canal is telling me I won't allow you, and I try to break the file, but I cannot break. Đấy, thầy đang tạo cái độ thông suốt đó, thầy đang đưa vào ống tủy mà cố gắng làm thiệt là mạnh để cho nó gãy mà không thấy gãy, mà xài bằng cái châm bằng cái đầu cong bình thường của các bạn ha. So this file is really resistance. That's why I prefer my first option to make my patency is using rotary glide path files instead of K files. Cái châm này nó dẻo, nó bền dữ lắm, cho nên là thì thích xài châm xoay luôn, không thèm xài châm tay luôn. My rotary glide path file is used to negotiate it and establishing my framing size. Thì cái châm xoay này dùng để chúng ta để dò cái đường tạo theo cái hình dạng của ống tủy và cái như là dò cái kích cỡ của điện thạch châm. And here's our glide path file
we start with 25 and finish with 55 or 50, just 50. Thì đây là cái trăm tạo đường trượt, nó có thể cả kích cỡ từ 25 cho tới 50. Probably you ask me why you start with 25 tip. The reason I start with 25 tip is because the molars in average, the foramen size is bigger than 22. So I start with 25 because it's smaller than 25. I will use my accessory 1503 or 1505. Thì người hỏi tôi ta phải dùng cái châm là 25 là châm nhỏ nhất, hoặc là châm lớn hơn. Thì nó là đa số hầu hết cái răng cối thì cái ống tủy mà cái độ lộ thắt chớp cái kích cỡ của nó là thường là 0.22, cho nên chúng ta sử dụng cái câm 25 là chúng ta, nếu mà là cái ống tủy 0.22 thì chúng ta là vừa hơi lớn hơn cái điểm thắt chớp một tí. Còn nếu trường hợp cái ống tủy mà lớn hơn nữa thì chúng ta sử dụng cái cây châm tạo đường trượt lớn hơn. However, as I told you before, 85% of the molars, I'm not talking about incisor or canines, I'm talking about molars. 85% of the molars, they are class 2. So it's possible to negotiate with the 2501 taper. Thì nói là nãy là 85% răng cối, thì nhấn mạnh là phất răng cối nha, không nói răng cửa hay là răng nanh, là thầy sử dụng cái châm 25. Why I prefer to use 01 taper while other companies use 02 or 03? Tại sao lại dùng cái độ thuôn 1% mà không xài độ thuôn 3% hay 5%? In average, the anatomy of molars are 02 tapers. It's just because our standstill files are 02 tapers. Vì hầu hết cái răng cối thì có cái ống tủy, cái kích cỡ trung bình nó độ thuôn nó là 2%. Chính vậy mà cái răng mà những cái châm nội nham mà thép không rỉ chúng ta đang xài trong tay á, đa số là 2%. In average, 01 taper file will negotiate most of the molars without medial and cervical engagement. So that's because I do not need to pre-enlarge or pre-flare. Chính vì vậy cho nên chúng ta dùng cái châm 1% thì khi chúng ta đi vào ống tủy mà lượng theo ống tủy đó thì đa số các cái ống tủy răng cối thì chúng ta sẽ không có tạo mở rộng cái phần 1/3 cổ và 1/3 giữa. Chính vì vậy chúng ta không có làm loe gì hết trơn. You must keep in mind, if you use a 02 taper file inside a 02 taper canal, there will be a lot of engagement. If my file taper is smaller than the root canal taper, we won't have any engagement, at least at the apical third. Như vậy chúng ta thấy là cái ống tủy có độ thuôn nó thường là 2%. Bây giờ nếu chúng ta dùng châm 2% chúng ta đưa vào ống tủy thì chắc chắn chúng ta sẽ cọ sát vô thành ống tủy rất là nhiều. Còn nếu dùng cái châm 1% thì chúng ta sẽ đưa vào ống tủy thì nó rất là ít cọ sát, chủ yếu nó cọ sát ở 1/3 chớp. The funniest part here, it's very common when you use a 10K and you do not and you are not able to negotiate your root canal. Several times the 2501 taper will do it better than a 10K. Đó, như bạn thấy là cái răng này có cái độ cong rất là lớn như thế này, còn không lớn nó cũng vừa ha. Thì nếu chúng ta dùng cái ca phai châm tay vậy thì chúng ta không đưa vào được. Tuy nhiên nếu chúng ta sử dụng cái châm này 25 độ thuôn 1% thì chúng ta thấy có đi tới chớp. This is another case. This case were done by me. You have a Hadix canal here, an extra root canal, and I finished with 30/03/05 taper. This is also a root canal done by me. As you can see, I'm using tomography, CBCT, high resolution ones, in order to make easier my anatomy identifications. Thì đây là hai ca mà thầy làm ha. Ca nãy thì nó bị cong, nó có ống tủy phụ đi ra ngoài á, thì thầy sử dụng cuối cùng bằng 130/05. Ca thứ hai là ca này là ca có cái ống tủy hình C thì sử dụng cái complexity để độ phân giải cao để xác định cái hình dạng ống tủy và sửa soạn nó. I really believe in the very soon, in the near future, we will use
CBCT tomography more than periapical X-rays. Thầy tin tưởng là trong tương lai rất gần đây thôi thì community sẽ thay thế cho phim X-quang thông thường. Of course, in order to, since we are using special taper sizes, 0.3 and 0.5, it's not normal. Normal the company have 0.4 and 0.6. We also have our confits, good pressure points, and they are very good. By the way, I think they are made in Vietnam. Thì nói là cái trâm độ thun 03, 05 thì có sẵn, còn loại 4, 6 thì khó đấy. Nhưng mà cái con thì nó cũng cái con tương thích với trâm này luôn. Nhưng mà thầy nói ở Việt Nam thì độ thun 4%, 6%, con này lại thấy phổ biến. As you can see, at this X-ray, this gutta percha is very radiopaque, and also very good for thermomechanical compression. Thì chúng ta thấy là cái con này thì nó cản quang rất là cao và nó cũng rất là tốt cho trường hợp chúng ta sử dụng kỹ thuật làm việc. This is a typical case that we are looking for nowadays. Very small coronal shape, coronal opener, and preserve as much as possible the root canal preps. Cái này chúng ta thấy là cái lỗ vải mà ống tủy rất là bảo tồn nha, chúng ta có bảo tồn tối đa. Another case, I think the special difference that we have from everybody's doing, it's because in our cervical and medial portion of the root canal, we are not too much, we don't have too much taper. We prefer to be more conservative in order to preserve dentin. Cái này chúng ta thấy là ở một ba cổ chúng ta không có tạo cái độ thu nhiều quá, chúng ta tiết kiệm mô đăng. This is another case. It's S curvature for my son. Đây là một ca khác của con trai thầy làm. And there's a very common question: when I should use 0.3 or 0.5 shaper file? So the answer, okay, go ahead. Thì sẽ ra một câu hỏi là khi nào dùng 0.3, khi nào 0.5. Here's an example. In the medial canals, they were very narrow. So I finished my preps with 0.3 taper. On the distal one, I use 0.5 taper. Thì đây các bạn thấy là những ống tủy phía gần nó rất là hẹp, cho nên thầy kết thúc ở cái trăm 3%. Nhưng mà ống tủy xa thì rất là rộng, cho nên kết thúc ở 5%. This case, all of the root canals were done with 0.3 tapers. Cái ca này thì tất cả ống tủy đều sửa soạn ở 3%. Another 0.3. Đây là những ca cũng 3% luôn. To make the things easier. If we compare the first molar, the first upper X-ray with the second X-ray in the below, the first X-ray on the top, you can see all the root canal light. I mean, you can see all the way down the root canal inside the circle, the blue circle. Nhưng mà thấy là cái hình này là ở phía trên bên trái thì chúng ta thấy là cái ống tủy nó một cái đường đen từ trên xuống dưới rõ ràng. Còn cái trường hợp ở dưới là chúng thấy đường ống tủy gần như là rất là nhỏ, gần như không thấy cái đường đen rõ, hoặc là thậm là chúng thấy nó mất luôn. If we had a CBC cuttings from this first molar, we will notice in an axial cut, we'll see that the root canal is wide enough to use 0.5 taper.
Thì nếu mà chúng ta dùng cái capacity, chúng ta cắt theo cái trục á, thì chúng ta thấy là cái ống tủy nó rộng, đủ rộng để chúng ta có thể sử dụng đầu thuông 5%. However, the X-ray, the low X-ray, you cannot see the root canal light on the inside the blue circle. Nhưng mà ở dưới thì chúng ta thấy là cái ống tủy nhỏ quá. This way, I will finish. This is a very narrow canal. This way, I will finish my root canal with 0.3 tapers. Cho nên ở dưới chúng ta sử dụng là 130%. So this is the difference. When I can see very easy my root canal light, I finish with 0.5 taper. If I cannot see my root canal light inside the on the periapical X-ray, I use the 0.3 taper. Rồi, vậy thầy rút ra một cái kết luận kinh nghiệm là nếu chúng ta chụp phim bên chớp, chúng ta thấy cái đường ống tủy rõ ràng, một cái đường từ trên xuống dưới vậy thì chúng ta kết thúc bằng 5%. Còn chúng ta thấy nó nhỏ nhỏ rõ ràng, không rõ ràng, không có đường thẳng gì, chúng ta kết thúc 3%. Okay. So it's about, let me finish here. Let's return a little bit. Como é que eu volto aqui? Okay. I return to me. All right. Well, this is the logic system. I decided to finish here and make one root canal in order for you to follow me how to make the root canal with my webcam. Okay. As you can see here. All right. I will use here. I prepare some tooth here. I will put a gloves just a moment. Rồi thầy sẽ biểu diễn trực tiếp cho bạn coi ha. Để thầy mang răng một xíu, thầy sẽ làm cho cái răng khô này. First of all, I will use the resin block, and then I use the tooth. Okay, extract the tooth. Thì đầu tiên thầy sử dụng khối nhựa trước ha, sau đó thầy dùng cái răng thật. All right. I will pick up my glide path. This is my glide path. A red handle with a white band. Đầu tiên thầy cây đường trượt 25 ha. I will turn it on. Rồi. I will use 950. 950 dặm một phút. Inverted. Let me see if I can put no, I can't. But I'll try to show it here, okay? I cross the apex. I go in the another canal. Oh, it's very easy. Just a moment. I will replace the resin block. It's too easy. I didn't like because it's too easy. Oh, this one is better. Here I'm going with 950. I got my patents there. It's also easy. Let's see this way. 950 vòng một phút mà bạn ha. Xài bằng tay lô luôn. I'm going very I got my patents too.
So right now I used my 2501 taper. I will let it this way. Now I'm gonna use my shaping file. Rồi tiếp My tới mình shape, sẽ ghi đoạn sửa soạn tạo hình ống tỉ. okay? It's very difficult for me because I'm doing this in a different position. I'll put a little bit of solution here. Rồi bơm rửa ha. Okay, let's do it. I go step by step. Just up and down. Rồi chỉ đi lên đi xuống, đi lên đi xuống, đi lên đi xuống. Từ từ một. Stop a little bit, clean the file, irrigate. Vệ sinh cái trăm. Bơm rửa. Must irrigate. Well, let's keep going. You don't have to be very fast. Go step by step. Chúng ta không cần đi nhanh quá ha, chúng ta đi từ từ xuống từng chút một, I got my patency. và cố gắng đạt cái sự thông suốt của ống tỉ. I got my patency. So it's very fast. It's only 2 files. I shape my entire root canal. I will put the cone. I'll use the cone feet. I will check my patency. As you can see. Như vậy thì với hai cái trăm mà chúng ta đã sửa soạn ống tỉ xong, thầy dùng cái 115 để kiểm tra cái độ thông số ống tỉ. I will put the cone there. As you can see that, because I passed a little bit with the file beyond the framing, my cone feet is a little bit longer. I will prepare the other one. I go very gently. I'll try to find my right position here. There's an unwinding here, as you can see here. I replace the file. Cái file nó bị giãn rồi ha, bị tháo xoắn ha. Thầy thay cái trăm khác. Cái trăm mà nó bị tháo xoắn là cái nguy cơ nó gãy các bạn nha. Nếu cho thấy trăm mà nó có bị tháo xoắn, chúng ta nên thay trăm mới, đừng cố gắng sử dụng nó sẽ gãy trong tỉ. Let's do it here. Put a little bit of solution here. I'll try to do that this way. This position is too difficult for me. I go very gently, very gently. And I'm close to the apex. Nãy cái ống tỉ nãy thì cố tình sửa soạn nó lú quá chớp á, cho nên là cái cô nó thầy lú ra ngoài, cho nên bây giờ thầy sửa soạn lại cho đúng giờ làm việc, ngừng. As you can see there, I prepare the entire root canal. I will irrigate a little bit and I will fit my cone. Rồi thầy sẽ rửa sạch ha, giờ thầy thử con lại. I'll check my patency. Kiểm tra độ thông suốt. Nhớ các bạn ha, sau khi chúng ta sửa soạn ống tỉ trong thì ta phải dùng cái châm nhỏ để kiểm tra nó còn thông suốt không. Khi chúng ta sửa soạn xong xuôi nó nghẹt cái chớp mất tiêu. No obstruction, no lead, and I fit my cone there. Rồi giờ thử con. And my cone fit is there. Như thầy đi lại cái ống tỉ nãy thì phải. Well, let's see how it works in a real tooth, natural extractive teeth. Rồi đây là
Cái răng I thật use, ha. I will pick up the 0-1 taper. Rồi sử dụng là cái cây tạo đường trượt 25 1%. Let's see. I'm going there, down, down. Lên xuống lên xuống. A little bit difficult. Rồi càng ngày càng sâu. I'm there. Các bạn thấy nó lú ra ngoài ha. I'm there. So what I'm saying that it's all the time I use the same protocol. Đấy là I use the shaping. cái quy trình y chang nhau, không khác gì hết. Đầu tiên là tới tạo đường trượt, thứ hai là tới cây tạo hình. And I'm there. Rồi I'm there. I irrigate. bơm rửa. Cái này là tại thầy cố tình lú cho bạn thấy nha, chứ còn lâm sàng chúng ta không có lú gì là lỗ chớp nó mở rộng rồi đó. I put my comb there. As you can see, I'm using the same comb, and the comb is there. Rồi thử con ha. On the front. Rồi, nó lú ra. So the system is very fast, very simple. If I use my glide path 25, I use my shaping file 25. If I use 30, I use 30 shaping. If I use 35, I use 35 shaping. That's the whole point here. I prepare one root canal here. And I want you to see that. I think it's going to be easier for you to see. This root canal, let me clean a little bit. This root canal, the medial ones, just to open a little bit. Ống gần. Nó không zoom được. The medial one, but the medials. There's a curvature. Có cái độ cong. Let's see the 25-01. Rồi chúng ta dùng 125 1%. And change to 25-01. Let's see. Oh, I got my patency. Rồi, đó ta You see that? Bạn thấy không? Comes this way. Let's see the other root canal. Rồi. No. Let's see the other one. Rồi thử cái ống khác. Oh. Oh. Both canals goes to the same place. Cả hai ống tủy đi chung một cái lỗ chớp. Let's see the distal one. Thử cái ống xa. Rồi. Oh, very easy. Lú ra. I thought it was more difficult. Let me find out another one here. Như vậy cái răng nãy mình thấy cái ống gần là nó lỗ chớp nó không có nằm ngay cái chớp chân răng ha, nó nằm lệch. Oh, I think this is better. It's more difficult. As you can see, the medial one is very close. Let's see the 25 working. Let's see. Can you see the file bending? Bạn thấy cái châm nó bị uốn cong không? If the file start to bending, I won't go ahead. I change to the other canal. And I got my patency on the other one. Oh, I got it.
let me show you that. But I'm gonna show you one canal I got patency, the other one I didn't got patency. So I will use my accessory 1503. Remember the 1503? I'll use the 1503 in this particular case. This size is smaller, and I expected to negotiate it. Thì nãy hai cái ống tủy thì một ống thì đi được tới chóp, một ống thì đi không tới chóp. Thì cái ống không tới chóp thì chuyển sang xài cái châm nhỏ hơn là 115,03 3%. Here we go. Nãy mình thấy mình đi 25% nó không xuống được thì mình chuyển sang 115 3%, chúng ta đi thông là cái ống nãy mà chúng ta không đi xuống được. Thì nãy mình nói là cái châm 15,03 thì nó là cái châm đặc biệt, nó hình As you can see at the apex, chữ nhật hay gì, cắt là chữ nhật vậy đó. very close. Dùng đi những cái chữ ống tủy nó bị nghẽn. Very close. And the other one. I'm going to show you in 1 minute. Here we go. Let's remove for you to see. You're going to see the tip of the file. On this way. On this. Kiếm đâu ra mấy cái răng cong nó chạy lại hết. Này cho lâm sàng nhập cái ca này. Here, very thin. Here. So I wasn't able to get my patents with the 2501, and I used the 1503, and I got my patency, and now I will return with the 2501. Thì sau khi chúng ta đã tạo được sự thông suốt với 115,03 thì chúng ta sẽ chuyển quay trở lại cây 25,01. So I will show you my patency with a 10K. Vậy thầy dùng cái 100K10 để cho bạn thấy cái sự thông suốt của ông thầy. Here you can see that my patency. The file is over there. Bạn thấy cái châm nó lú ra ngoài ha. Tức là ông tủy thông suốt từ trên tới dưới. I did it by rotary, and now I'm going to use my 2501 again. Quay trở lại cái 125,10. Các bạn thấy cái 100K file stainless steel đó là thép không gỉ, để vô thăm dò quay ra nó cong vòng luôn ha. Now you can see it's difficult to have the focus here, but I got my patency, and I will use my 25 shaper file. Rồi, chúng ta tới cây thứ hai là cây 25,03. Step by step, no rush. Stop a little bit. Clean the root canal. Come again. And I'm there. I go in the another canal. This root canal is very narrow. Probably I should use here 2503,
Let me see if I have one here. Thì cái ống tủy này nhỏ quá, chắc dùng cái 25-3% thôi. I use it 2501 03 to get my pay to go to the working lab. Nhớ bạn ha, cái ống tủy là phải coi cái độ thuôn của ống tủy nó lớn hay nhỏ cho quyết định là kết thúc phần trăm độ thuôn mấy phần trăm. You can see the patents there. One canal and the other canal. Both canals. I got both canals. 03 went there very easy. I irrigate and I use 03 with a person that pick up here. Rồi giờ thầy sẽ thử con. Yeah, I'll use the 03 paper into the working length, and it goes there. As you can see, I follow, as you can see in this position, I follow my original pathway. Rồi thấy là mình đi theo cái ống tủy nguyên thủy. Tức là sao? Tức là khi mà để cái con vào thì cái đầu con dù để ống gần thì nó không nằm ở phía gần mà nó nghiêng phía xa, tức là đi theo cái hướng cong của ống tủy. In one canal, in another canal is here. You cannot see that, but it's almost 25 millimeters. Thầy nói thầy để con vô không thấy cái đầu con lú ra, nhưng mà vậy là tốt các bạn ha. Nếu chúng ta mà thử con mà chúng ta thấy cái con mà lú ra khỏi chớp là sai rồi đấy. 25 millimeters. Rồi. Almost 25. So this is the system. I return to me, and if you have any question, please let me know. Các bạn có câu hỏi thì cho thầy biết ha. So you finish your webinar? Yep. I'm open for questions. Okay. Bây giờ thầy sẽ trả lời câu hỏi. Chị Thảo ơi. Chị nghe. Mời tất cả các bác sĩ và các bạn sinh viên, nếu như có câu hỏi nào thì đặt câu hỏi trực tiếp cho thầy. Vậy là mình không có chuẩn bị. Hiện tại là chưa có câu nào hết á. Có một câu nè. Đoàn Văn Viên là hệ thống châm này có ưu điểm gì so với hệ thống châm Gizai của Nhật? Gizai. Và hệ thống này có cần sử dụng máy nội nha riêng không ạ? Và em không thấy thầy cài đặt speak hay talk. Và chỉ có một người hỏi thôi. So the question, Dr. Henry? Sure. Go ahead. Can you hear me? Yes, perfect. So the question, there's another kind of system of the endo file they call Zizai from many company, Japan. So yes. Can you compare the quality, the efficacy of your system with this Zizai system? Well, I don't know I think this is the new system from Manny. Is that right? Yes. Yeah, I don't know. I don't know. I saw many system once. I think our logic files is more aggressive. It's more aggressive. I mean, it's more because I saw many files just once, and it was a few weeks ago at IDS. For me, many files, they have what we call radial land. Radial land is when you grind the files, you use the diamond wheel. When you grind the files, you leave a special
how can I say, you make the design have a way to reduce the cutting. So our files, if we can compare with money, our file is more aggressive. What we have different than them is the heat treatment. Our heat treatment increased the cyclic fatigue too much. So I can stay longer inside the root canal. So I can go very slow. With the other files, because they don't have a high cyclic fatigue, if they stay too long inside the root canal, the files break itself. So if I compare with money, we are safer. Okay? Thì nói là cái hệ thống châm khác nhau thì có cái nhiều đặc tính khác nhau, cũng khó so sánh lắm, tại cái design cũng là hệ thống châm mới của Money thôi. Thì nói là nếu mà về xét về cái cùng cái mức giá tiền ấy, thì châm của thầy sẽ ưu điểm hơn, tại vì nó có cái độ mà kháng mỏi, kháng gãy cao hơn. Châm này có thầy thì sẽ cho phép làm việc trong tủy nhiều hơn, thời gian lâu hơn mà không mất gãy. So another question that they don't see you use the endomotor to adjust the torque, the round speed. So okay. This is a good question. The reason, of course, you know what? I started our company producing endomotors. So I know everything about torque control. And torque control, in some ways, torque controls limited the way you are doing your root canals, because when you establish, for example, 2 newtons, we are limiting your files to work until 2 newtons. Mm-hmm. So in our files, because we don't have too much screwing, I don't know how you're gonna translate screwing, because there's not the file do not stay locked inside the root canal. Mm-hmm. I don't care too much about torque. Mm-hmm. Of course, for a 0-1 taper file, there are suggestions of torque about 1.5 newtons, and for big tapers 4 newtons. But it's not the biggest. It's not the biggest concern, because the file do not stay locked inside the root canal. Uh-huh. Thì có câu hỏi là tại sao thầy không thấy xài cái máy nội nha, rồi không thấy chỉnh độ tọt vân vân. Thì thầy nói thì lúc trước thầy xài máy nội nha, nhưng mà với hệ thống châm máy này thì không cần sử dụng máy nội nha nữa, tại vì chúng ta không cần quan tâm nhiều tới cái độ tọt. Chúng ta có thể quan tâm cái tốc độ mà không quan tâm nhiều độ tọt, tại vì cái châm này nó không có cọ sát ma sát nhiều lắm vào hệ thống tủy giống như hệ thống châm khác, cho nên là cái lực tọt mà nó phát sinh ra, tức là lực ma sát khi chúng ta sửa soạn chống tủy nó ít lắm, cho nên là thầy không quan tâm cái độ tọt. Với lại cái châm này có độ kháng mỏi rất là cao, cho nên cũng không lo lắng lắm. Tuy nhiên nếu mà chúng ta sử dụng cái châm là cái độ thun lớn, cho hạn 5%, 6% vân vân, thì chắc chắn nó sẽ có ma sát hơn. Thì lúc đó thì chúng ta sẽ giới hạn của độ tọt nằm trong khoảng 1.5 tới 4 Newton thôi, chúng ta không có xài nhiều. Thì ra cái tọt trong máy chẳng qua là mình giới hạn lại thôi, để tránh trường hợp chúng ta xoắn khi mà châm đưa vào ống tủy, thì giống như nó đang vặn vào ống tủy thì nó ma sát nhiều quá nó sẽ gãy. Thì chúng ta giới hạn cái độ tọt để khi mà châm tới mức độ đó thì nó tự động xoáy trả ngược lại để nó hạn chế gãy châm trong ống tủy thôi. Còn đối với hệ thống châm này thì cái độ ma sát không có đáng kể, cho nên là không có quan tâm nhiều cái hệ tổng tọt đó. Chị Thảo, mình không có chọn lọc câu hỏi ra màn hình hả chị Thảo hả? Em vô cái panelist để chị xem màn hình em liền. Tại thấy có nhiều câu quá rồi mình để chị xem. Tiếp xem màn hình trước luôn. Just to complete my answer about torque control. Torque control is a very important feature, a very important help in case your files have a lot of screwing. Nowadays, there are several different ways to control screwing. So we have different pitch
pitch distance, variate this pitch distance. There are many ways to control that. So this way, torque control becomes a little bit not so important. Okay, it's important but not too important. Thì kết luận lại là hiện tại với hệ thống trăm càng ngày càng thay đổi hiện nay thì cái điều chỉnh lực torque thì nó cũng quan trọng nhưng mà không quá quan trọng. Anh trai hỏi câu hỏi này bị hơi căng anh nha. So the question that in your hand on. Go ahead. In your hand on, you use your file to do a root canal reparation for the resin block, and the file is unwind. So is it file can easily unwind like that, or there is any reason like that? Well, when you have night controlled memory night tie, unwind is very well expected. Okay, so unwind is something that is predictable. Is predictable, but if you control your hands during the movements in and out very slow, it can happen. It's very easy identified, but it not happen too much in a natural tooth. When we work with resin blocks, they tend to grab the debris. So it's difficult to work with resin blocks. In the natural tooth, you won't notice that, or if you notice, you throw it away. Right. Thì thầy nói thế này là cái châm nhớ đó, châm xử lý nhiệt đó, nó có một cái đặc tính là nó sẽ bị tháo xoắn. Tất cả cái châm nào cũng tháo xoắn hết trơn các bạn ơi, nếu mình sử dụng không đúng thì đều bị tháo xoắn cả. Thì cái việc mà tháo xoắn của châm là chuyện mà chúng ta nó sẽ xảy ra dù với châm nào thôi. Nhưng mà hồi nãy thầy nói là tại nãy mình sử dụng cái lốc nhựa đó, mà chúng ta mấy bạn nào mà có thử làm cái lốc nhựa thấy thì khi chúng ta khoan vào nhựa thì cái nhựa nó tạo cái mùn ra thì nó lại dính với lốc, nó nóng, nó chảy, nó dính, cho nên nó tạo cái lực ma sát rất là lớn lên cái châm. Cho nên là nãy thì làm cái lốc nhựa, cái châm nó bị tháo xoắn là chuyện cũng bình thường thôi. Nhưng mà nếu chúng ta sử dụng trên cái răng thật á, thì nó sẽ không có hiện tượng mà nó dính giống như trên cái lốc nhựa đâu. Cái thứ hai là động tác chúng ta làm từ tốn, đừng có mà cắm một phát đi từ trên xuống dưới lực quá lớn thì nó chắc chắn nó sẽ ảnh hưởng đến châm. Như vậy kết luận là chúng ta thứ nhất là sử dụng hợp lý và với kỹ thuật vừa phải thì chúng ta sẽ không tránh được cái hiện tượng tháo xoắn châm, chứ không phải là châm nào cũng không có bị tháo đâu nha. Rồi, câu hỏi kế tiếp chị Thảo ơi. Can you see the screen, Dr. Henry? Yes. Okay, this is better. The other ones I could not read, but this one I can read. Okay. Normally, all the companies prepare the files with a safe margin for reuses. Okay, with Logic, if you use the Logic, let's talk about molars. Okay, if you have two or three regular molars, the file will work pretty well with a big safety margin. However, if you use the files in a very difficult ones, very narrow, very calcified, or very curved, I suggest you to use a new ones, like any other company. Thì trả lời câu thứ nhất là một cái châm như vậy xài được mấy cái răng. Câu này thì tôi nghĩ các bạn khi nào tham dự cái hội thảo mà châm mới này cũng hỏi câu này hết trơn. Thì nếu khuyến cáo, thực ra nếu mà bạn ra nước ngoài thì mỗi một cái châm hay sử dụng là một cái răng duy nhất, xong là chúng ta vứt, chúng ta không tái sử dụng đâu nhé. Nhưng ở chúng ta thì tiết kiệm, thì thầy nói là trong trường hợp chúng ta muốn tiết kiệm thì đó, những cái ống tỉ mà những cái răng cối á, đang nói răng cối nha, những cái răng cối mà ống tỉ vừa phải thôi thì chúng ta sử dụng được 2 tới 3 lần, tức là 2-3 răng. Còn nếu mà chúng ta những cái răng mà canxi hóa và ống tỉ cong quá, những cái răng phức tạp quá, thì nên khuyến cáo chung của thế giới đó là một răng
một bộ châm? Well, I can the logic file. We have logic RT. The logic RT, the design of the logic RT are specific to remove good person. So the regular logic I use to prepare, and the logic RT I use for rehandle. Okay. Thì còn hệ thống châm khác, hệ thống châm nội nha lại đó, dùng để con cũ á. RT đó chắc rehandle treatment quá. Okay. Well, I will be a liar if I said I did never broke a file inside the root canal. Nobody in this world which do root canals can say that. What I can tell you, the biggest reason, the most important reason, or the main factor for fracture is the number of users. So if I can suggest you keep your eyes to not use your files more than 2 molars. After that, it's a lottery. After that, it's a lottery. It's not easy to remove. It's not easy to bypass. All the files, all the rotary files, when you broke those files inside the root canals, they are broken screwing. So it's difficult to remove. There are some specific tools to remove, but it's another subject. Thì thầy nói là thầy sẽ là nói dối nhưng mà thầy nói là thầy chưa làm gãy cái châm nào cho ông Tỷ cả. Mà thực tế là tất cả những đường nội nha thì không, chắc chắn là không ít thì nhiều đều bị gãy châm hết trơn. Thì một trong những nguyên nhân mà thường xuyên nhất có gãy châm đó là sử dụng châm quá nhiều lần. Cho nên thầy khuyến nghị là chúng ta nếu có sử dụng lại thì một cái châm thì sử dụng 2-3 răng thôi, đừng xài nhiều quá. Tại vì khi mà gãy ống tủy thì cái đoạn gãy là nó nằm trong ống tủy, cái dạng xoắn vặn, giống như chúng ta bắt vít vô trong ống tủy, cho nên cái việc mà lấy nó ra hay là bypass nó là đi lách ra khỏi bên hông cái châm gãy đi tới xuống tủy thì rất là khó khăn, và nó gây tiềm ẩn nhiều nguy cơ khác nữa. Cho nên là chúng ta nên tốt nhất là được phòng ngừa, đừng có để nó xảy ra. So I would like to thank you, Dr. Juan, for the translation. I think you are lucky guys to have this guy to translate to you. Unfortunately, I can't speak Vietnam, but I'm very happy to be with you today. Dr. Lin, I met Dr. Lin about 2 to 3 years ago, I guess, and two or three other ladies. Is that right, Lin? Yeah, exactly 3 years. Yeah, 3 years. Yes, 3 years. And I'm really happy to share my points with you. I hope you enjoy as much as I enjoy myself, and I hope to see in the future. Thank you very much. Rồi, thầy rất là cảm ơn cảm ơn tôi người đã dịch cái bữa thức hôm nay. Cảm ơn bên chỗ bác sĩ Linh, thầy gặp ở đây 2-3 năm và có cơ hội nghĩ mà chúng ta có buổi webinar tối nay. Thì hy vọng một ngày gần đây thầy sẽ được đến Việt Nam và nữa chắc chị Thảo mời thầy về trường chơi hả Thảo ha. Nhưng mà chắc cái tinh thần thầy cảm ơn cái đó chắc là chúng ta đã ngưng cái phần trả lời câu hỏi ở đây đó thì thôi chị Thảo hãy tiếp tục cái phần kế tiếp chị Thảo. Cảm ơn các bác sĩ đã đặt câu hỏi cho thầy. Thì tại vì bây giờ cũng trễ rồi, thành ra là mình xin kết thúc buổi hội thảo ở đây. Thì các câu hỏi thì có thể ban tổ chức sẽ dịch qua tiếng Anh và gửi qua cho thầy. Thì khi thầy trả lời thì tôi sẽ phản hồi cho các bạn. Thì sau đây là đại diện cho ban tổ chức, tôi xin trao giấy chứng nhận cho thầy. Các bạn đợi tôi một chút để tôi chia sẻ màn hình. Rồi xe đi. Huấn dịch đi Huấn ơi. Giấy chứng nhận này cho thầy không biết á. Dr. Henrik, here the Dr. Thao will send you the certificate of your presentation from our university. Thank you very much. Thank you very much. I appreciated that. It was an honor to be with you, and I hope to see you personally in Vietnam somewhere in the future. Yes, Dr. Henry, on behalf of our faculty, thank you very much
for your presentation today for our dentists and our students. So I hope that in the future you will visit our university and visit Vietnam in the near future. Yes, thank you very much. And now I would like to deliver the certificate to 24/7 company. Anh Linh. Thank you so much. Em xin cảm ơn công ty đã phối hợp tổ chức cái buổi webinar ngày hôm nay và cảm ơn rất là nhiều. Hy vọng là tiếp tục có cái hợp tác mới trong những cái webinar tiếp theo. Chuẩn bị kết thúc chương trình thì ban tổ chức cũng có xin thông báo là đã nhận được 20 bác sĩ có đăng ký cấp giấy chứng nhận CME. Thì sau buổi ngày hôm nay thì ban tổ chức sẽ làm các thủ tục với bên trường để làm giấy chứng nhận. Sau khi có CME thì ban tổ chức sẽ gửi email đến các bác sĩ thông báo và sẽ gửi về địa chỉ cho các bác sĩ. Và cũng nhân tiện ngày hôm nay thì cũng xin giới thiệu với các bác sĩ là tới Chủ nhật tuần này ngày 24 tháng 10 thì khoa răng hàm mặt trường Đại học Y Dược Cần Thơ cũng có phối hợp với công ty 24/7 tổ chức một cái webinar về MTA trong điều trị nội nha do bác sĩ Jun Giang Du từ Hàn Quốc sẽ trình bày vào lúc 6 giờ. Thì ban tổ chức sẽ gửi email thông báo cho các bác sĩ và mời các bác sĩ đăng ký tham gia miễn phí, và nếu có đăng ký CME thì có đóng phí. Dạ xin cảm ơn. Và cảm ơn tất cả các bác sĩ và các bạn sinh viên đã tham dự cái buổi webinar ngày hôm nay. Yes, thank you very much, Dr. Henrik. Again, thank you again for your presentation today. Yes. Okay.